Đây là câu chuyện của chị Hiền, một nhân viên văn phòng, tự nhận mình không rành công nghệ. Công ty giao cho chị một mục tiêu, mọi chương trình chăm sóc khách hàng phải đến tay khách đúng hạn qua Zalo. Và đây, Akabis, phần mềm đã giúp chị hoàn thành mục tiêu đó đều đặn suốt 10 tháng. Sau 10 tháng, kênh Zalo của chị chạy đều qua từng đợt chương trình. Sức gửi tăng gấp 4 lần, từ 30 lên 100 đến 120 tin mỗi ngày cho mỗi nick. Và quan trọng nhất, suốt 10 tháng, tài khoản Zalo của chị luôn an toàn và bền. Chị còn mở mảng nhóm Zalo từ con số 0, rồi chủ động mở thêm kênh SMS. Vậy chị Hiền đã làm điều đó thế nào? Rất đơn giản và bạn hoàn toàn có thể làm theo. Ở màn hình chiến dịch, chị bấm tạo chiến dịch, chọn nền tảng Zalo, rồi chọn gửi tin nhắn đến bạn bè. Bước 1. Chuẩn bị danh sách khách bằng file Excel. Chị tải lên danh sách theo file mẫu của Akabis, mỗi dòng là một khách hàng, có tên, số điện thoại và UID. Phần mềm đọc file và hiện bảng xem trước. Chạy xong, chị tải kết quả về để báo cáo với công ty. Bước 2. Soạn nội dung tin nhắn. Soạn một lần, phần mềm gửi tới từng khách. Chị chèn tên khách để mỗi tin nhắn đều gọi đúng tên người nhận. Bí ý tưởng, chỉ cần bấm viết lại nội dung, AI của Akabis sẽ giúp chị làm mới câu chữ. Bước 3 cũng là bí quyết giữ nick an toàn. Cài giới hạn an toàn trước, tăng tốc sau. Chị bắt đầu ở 30 tin mỗi ngày, cứ vài ngày nâng thêm 20. Tối đa 100 đến 120 tin mỗi ngày cho mỗi nick. Chậm mà chắc. Đây chính là lý do 10 tháng qua, nick Zalo của chị chưa một lần gặp sự cố. Bước 4. Khai thác nhóm Zalo, mảng mà đầu năm chị còn chưa làm được. Chị mở web data, dán link nhóm Zalo vào, rồi bấm tải dữ liệu. Akabis quét toàn bộ thành viên trong nhóm. Chị chọn khách phù hợp, đưa thẳng vào chiến dịch. Từ con số 0, nhóm Zalo trở thành một nguồn khách hàng mới cho công ty. Bước 5. Bật chế độ chạy ẩn web. Chiến dịch chạy nền, không chiếm màn hình, hợp với người vừa chạy phần mềm vừa làm việc văn phòng như chị. Bước 6. Mọi hành động đều được ghi lại trong lịch sử. Gửi cho ai, thành công hay chưa, đều rõ ràng. Cần báo cáo, một cú bấm, xuất toàn bộ ra Excel. Còn kẹt ở đâu? Chị nhắn một tin, Akabis hỗ trợ ngay trong ngày, kể cả hỗ trợ tận máy. Và rồi, chính tin nhắn này của chị đã nói lên tất cả. Từ chỗ không dành công nghệ, chị Hiền đã tự vận hành mọi thứ từ A đến Z. Chị gia hạn đều đặn. Có lần chuyển dư tiền, chị chỉ cười, giữ lại mua trà sữa uống nha. Khách hàng chỉ làm vậy với người mà họ thật sự tin tưởng. Câu chuyện của chị Hiền có thể là câu chuyện của bạn hoặc của một người bạn đang cần. Hãy chia sẻ video này và nhắn Zalo để Akabis mở tài khoản dùng thử 3 ngày miễn phí, chạy thử ngay trên chính danh sách khách của bạn.